Chào các bạn, lại là mình đây. Hôm nay mình muốn ngồi xuống cùng các bạn và chúng ta cùng tâm sự về tập 12 của Charlotte với tựa đề lời hứa. Ở tập trước, mọi bí mật về Charlotte cũng đã được hé mở. Tưởng chừng như Yu lẫn Ayumi đã có thể có một cuộc sống bình yên và đoàn tụ với anh trai. Thế nhưng, bi kịch đã xảy ra chỉ trong khoảng thời gian ngắn ngủi. Anh Furuki, một tài xế thân cận của Shunsuke và Kumagami từ lâu, đã trở thành gián điệp của phe khủng bố. Sự việc càng trở nên tồi tệ hơn, không chỉ đe dọa tới tính mạng của gia đình anh, mà chính Kumagami và Nao cũng rơi vào tình cảnh ngặt nghèo. Không còn cách nào khác, Yu đành phải quyết đoán và ưu tiên việc cứu mọi người. Cậu một mình chống đỡ với nhóm khủng bố. Kết quả là cậu bị mất thị lực một mắt và bị thương nặng. Anh Kumagami không may qua đời khi cố gắng che chắn để bảo vệ Nao. Đó là một mất mát vô cùng lớn đối với tổ chức lẫn bản thân của Shunsuke. Khi mất đi một người bạn chí cốt, một người đã cùng anh vào sinh ra tử biết bao lần để tạo nên thành quả hiện giờ. Yu mở mắt, cậu tỉnh dậy trong bệnh viện. Nỗi đau về thể xác lẫn tinh thần của cậu vẫn chưa nguôi ngoai. Ký ức đau đớn trong khoảnh khắc khiến cậu hoảng loạn và vô tình kích hoạt năng lực băng hoại. May mắn thay, Ichino đã ở đó và tiêm một liều thuốc an thần cho Yu. Chuyện gì đã xảy ra? Tại sao tôi lại thế này? Tomori thì sao? Tomori vẫn ổn chứ? Không sao đâu, em ấy cũng đang ở bệnh viện này. Tất cả đều nhờ Kumagami đấy. Vậy à? May quá. Anh Kumagami sao rồi? Câu hỏi của Yu khiến cả phòng lặng đi. Có lẽ cậu vẫn chưa hề biết, chính anh Kumagami đã đánh đổi tính mạng của bản thân để Nao có thể thoát khỏi tình thế nguy hiểm. Shichino giận và đổ lỗi vì Yu ích kỷ chỉ biết cứu lấy bản thân, cho rằng cậu đã không thể cứu được Kumagami. Đừng bảo là tất cả chỉ vì cậu dùng năng lực để bảo vệ bản thân mình thôi đấy. Cậu còn định tức giận đến bao giờ nữa hả? Ngay từ đầu chính cậu đã chấp nhận đánh cược vào khả năng nhảy thời gian của em ấy còn gì. không thể nào. Anh Kumagami đã... Bọn người đó có vẻ như đã quyết định không cần tới năng lực nhảy thời gian của cậu nữa. Cả với việc chống lại năng lực băng hoại, chúng đã cố dùng con tin để làm bia đỡ đạn. Tính toán sai lầm của cả hai bên đã dẫn tới kết cục này. Là lỗi của tôi. Đừng tự đổ lỗi cho mình. Những việc thế này sẽ còn tiếp tục sao? Yu tự hỏi và thầm nghĩ rằng liệu những bi kịch này có thể tiếp diễn mà không có điểm dừng? Liệu không có một giải pháp nào có thể chấm dứt chúng hoàn toàn hay sao? Nếu không, chắc chắn không chỉ có cậu và còn những người thân, người đồng đội có thể tiếp tục phải đổ máu. Trước mắt, những kẻ chủ mưu lần này đều đã bị Madomari dùng năng lực xóa ký ức rồi. Nhưng ta không biết khi nào thì cậu sẽ bị kẻ khác nhắm tới nữa. Nhưng cậu tỉnh dậy rồi thì tốt quá. Bọn tôi đã phải thay phiên nhau bảo vệ cậu đấy. Đến giờ rồi. Đợi đã, tôi có điều muốn hỏi. Vì vậy, Tại sao anh trai tôi không ở đây? Này, để tôi đấm cậu ta một phát. không được. Bình tĩnh lại đi. Thế là sao? Đối với anh trai cậu, Kumagami là người bạn thân nhất của cậu ấy. Đúng là vậy. Người đau đớn nhất lúc này có lẽ không phải Yu hay ai khác, mà chính là anh Shunsuke. Một mất mát rất lớn khi anh phải chứng kiến sự ra đi của Kumagami. Người bạn thân của anh phải hy sinh mà anh không thể làm gì khác. Ayumi tới thăm Yu. Cậu cảm thấy bản thân vẫn còn may mắn vì còn ở đây. Bởi giờ đây cậu cũng có thể hiểu được rằng nếu bản thân hy sinh thì Ayumi cũng sẽ đau lòng giống như anh trai cậu khi phải chứng kiến người thân của mình ra đi. Sau đó, lần lượt là Takazo và Yusa lẫn Misa xuất hiện để gặp và hỏi thăm Yu. Takazo đặc biệt chuẩn bị cho Yu bữa cơm kỷ niệm, đó là món cà ri lưỡi bò ngon lành. Này, Tomori sao rồi? Cậu ấy bị thương nhẹ hơn cậu nhiều, chắc cũng sắp được xuất viện thôi. Vậy thì tốt. Có vẻ như cậu đã trải qua nhiều khó khăn nhỉ. Đại loại vậy. Mau chóng cùng Tomori quay trở lại hội học sinh nhé. Dù là hội học sinh chỉ có Yusarin với tôi cũng đã tuyệt vời rồi. Sau đó, Yusa cũng vào thăm Yu. Cùng với đó là món súp thịt mà trước kia cậu đã từng từ chối. Mình làm thứ này cho cậu. À, không lẽ là súp thịt hở? Cậu giỏi thật đấy. Chính xác. Món súp thịt tự làm của Yusarin chính là nguồn cung cấp năng lượng rất được yêu thích của nhà Kurobane. Người bị bệnh hay đang bị thương đều sẽ khỏi nhanh chóng. Thì ra là vì vậy, hôm đó cậu ấy làm cho mình món súp kem này. Cảm ơn cậu. Vâng. Nào, nói A đi. À, Cậu thấy thế nào? ngon lắm. Tôi có cảm giác mình khỏe hơn rồi. May quá. Cảnh này chắc không thể để Takazo thấy được nhỉ. Misa,
Cậu có ở đó không? Cậu muốn gặp người chết làm gì vậy? Con người chết đi thì sẽ về đâu vậy? Chẳng biết nữa. Tôi vẫn đang ở đây. Sự tồn tại của tôi như quả bóng bay mà Yusa đang giữ vậy. Khi năng lực của Yusa biến mất thì quả bóng bay này sẽ bay đi đâu đó. Vậy à? Vậy thì chẳng phải cậu nên gặp những người cần gặp khi còn có thể sao? À, sao đột nhiên lại nói vậy? Tôi đã trải nghiệm khoảnh khắc cận kề cái chết. Mình có thể biến mất bất cứ lúc nào. Vậy nên nếu có thể thì nên đi. Vì tôi đã chết rồi nên cũng không hẳn là không hiểu điều đó. Giờ nghĩ lại, tôi đã từng ăn thứ đó rất nhiều lần rồi nhỉ. Nó đã từng là món tủ của mẹ Hiền, nhưng rồi Yusa bắt chước và thường xuyên làm cho tôi ăn. Cũng giống như gia đình mình nhỉ. Không như Yusa, tôi gây nhiều rắc rối cho bố mẹ lắm. Mà chết đi thì là tội bất hiếu lớn nhất của phận làm con nhỉ. Vậy thì cậu đi thăm bố mẹ đi, trước khi năng lực đó biến mất. Tôi sẽ cân nhắc ý kiến đó. Như vậy, Yu giờ đây đã biết trân trọng hiện tại, từng khoảnh khắc và cả những người quan trọng đối với cậu. Cậu hiểu cảm giác đó và cũng mong muốn Misa dù đã mất nhưng vẫn còn có thể gặp lại bố mẹ trong hình hài của Yusa. Cậu khuyên Yusa đi thăm bố mẹ và đó cũng là cách để Misa có thể gặp mặt họ lần cuối trước khi cô biến mất. Sau đó, Yusa tận dụng cơ hội vừa làm việc vừa tới thăm bố mẹ. Misa cũng tranh thủ cơ hội đó được ăn lại món ăn do chính bố mẹ mình nấu. Ngay trên sóng truyền hình, cô vừa khóc vừa nói những lời thẳng thắn và rất chân thành, thể hiện sự kính trọng về đấng sinh thành. Nhưng nói trắng ra thì vị cũng bình thường thôi. Bình thường như những món có thể ăn ở cửa hàng tiện lợi. Misa, cậu đang nói gì vậy? Nhưng với tình yêu của bố mẹ, chính gia vị bí mật đó đã làm nên một món ăn trở nên hoàn hảo. Chính vì vậy nên nó rất ngon. Nó thực sự rất ngon. Cảm ơn vì bữa ăn. Em xin lỗi, con bé làm em nhớ tới Misa. Con bé lúc nào cũng nói ác ý, nhưng thực sự nó rất ngoan. Cậu đã làm con ngoan rồi đấy. Ngày hôm sau, Ayumi tiếp tục tới thăm Yu. Lần này, cô bé lại làm món cơm trứng sốt pizza bí truyền nhà Otosaka. Yu rưng rưng, cậu nhớ về những lần Ayumi cũng từng cất công làm nó. Nhưng lần này, dù có ngọt tới đâu, cậu cũng vô cùng trân trọng. Với cậu hiện giờ, đó không đơn thuần chỉ là một món ăn, mà còn là tình yêu thương vô bờ của em gái. Nguồn động lực không nhỏ để cậu có thể trưởng thành như bây giờ. Anh sẽ ăn chứ? Tất nhiên rồi. Vậy hãy mở miệng ra nào. Anh tự ăn được mà. Em không cho phép người đang tập trị liệu làm quá sức. Dù ngọt nhưng lại ngon, dù vẫn là vị đó. Chắc là do nguyên liệu bí mật mà Misa nói tới nhỉ. Thế nào hả anh? Ngon lắm. Tuyệt vời. Yu đã hồi phục nhiều hơn. Medoki tới nhờ cậu một chuyện. Có lẽ là việc cậu cần an ủi anh trai mình phần nào. Nghe nói anh ở đây suốt nhỉ. Anh hãy nói gì đi. Ở bệnh viện này thì không sao. Em không cần phải lo tới cảnh sát. Quan trọng hơn, anh ấy cũng như mình trước kia. Bọn khủng bố đều đang hành động ở nước ngoài. Nhật Bản cũng sẽ sớm bị cuốn vào thôi. Kumagami đã không còn ở đây nữa. Chúng ta giờ sẽ ra sao? Gương mặt, ánh mắt anh Shunsuke giờ đây đượm buồn, hệt như tiếng lòng của Yu trước kia khi cậu mất đi em gái của mình. Yu trở về phòng, Nào đã ở đây chờ cậu sẵn. Cô hỏi về tình trạng của anh trai cậu. Yu cũng mong muốn rằng bản thân không muốn chuyện tiếp diễn như vậy nữa, cũng không muốn làm ai phải đau khổ hay bất cứ mất mát nào thêm nữa. Nếu như có thể làm điều gì đó với sức mạnh của mình, nhưng tôi lại không biết làm thế nào. Tomori, tôi phải làm sao đây? Có một cách. Là gì? Nói cho tôi đi. Khu nghiên cứu của anh trai cậu đã dựng lên, đã tạo thành công vaccine ngăn chặn cho đợt sao chổi tiếp theo. Đúng chứ? Vậy thì chỉ cần tất cả những năng lực tồn tại trên thế giới và những năng lực sắp hình thành đều bị cậu cướp đi thì mọi chuyện sẽ kết thúc. Nào gợi ý cho Yu một cách vô cùng táo bạo. Đó là khi Yu có thể lấy được mọi năng lực đang tồn tại trên thế giới này, khi đó họ sẽ không còn phải lo về việc bảo vệ các năng lực ra hay phải chống lại những bọn khủng bố nữa. Và sau đó, vaccine được nghiên cứu thành công sẽ lo liệu những hệ quả của những đợt sao chổi tiếp theo. Tất nhiên sẽ có rủi ro. Chuyện gì xảy ra khi cậu có được hàng ngàn, hàng vạn năng lực? Chuyện gì? Cậu có thể trở thành con quái vật, có khả năng hủy diệt toàn bộ nhân loại. Đến lúc đó, cậu dám chắc mình có thể tự kiểm soát bản thân được chứ? Nói thẳng ra là một gánh nặng, nhưng đó là thứ mà chỉ có cậu mới làm được. Đây là cách duy nhất mà tôi nghĩ có thể cứu được những người sở hữu năng lực.
Thực ra thì tôi cũng không định nói chuyện này với cậu đâu. Nhưng cậu quay lại từ tương lai để cứu Ayumi, và cậu đã đến cứu tôi và anh Kumagami. Lúc đầu tôi nghĩ cậu chỉ là một tên gian lận thôi, nhưng bây giờ thì tôi có thể tin ở cậu. Cách khen của cậu đã thay đổi rồi nhỉ? Mà với tôi thì kế hoạch đó quá mạo hiểm. Hãy quên những lời đó đi. Vậy, bây giờ tôi đi đây. Nhớ giữ gìn sức khỏe. Đợi đã, tôi sẽ làm thử. Không, nó quá mạo hiểm. Tôi nghiêm túc đấy. Tôi đã nợ cậu một lần, và nếu cậu nói chỉ còn cách này thì tôi cũng sẽ làm. Nhưng những chuyện như vậy có thể sẽ xảy ra lần nữa. Lần này, tôi muốn là người sẽ bảo vệ cậu. Tại sao? Bởi vì tôi thích cậu. Là do gì vậy? Tình yêu à? Đúng vậy, tình yêu đấy. Nói thẳng với khuôn mặt vậy à? Tôi không hề nghĩ rằng cậu có thể thích tôi đấy. Trước kia tôi đã nói rồi, ở một thế giới khác tôi đã rơi vào tuyệt vọng. Lúc đó cậu luôn ở bên bảo vệ tôi. Chuyện đó có thể chỉ là cách mà tôi chịu trách nhiệm thì sao? Nhưng tôi vẫn được cứu. Cái chuyện đó thì tại sao lại bộc phát thành tình yêu vậy nhỉ? Chẳng thể nào hiểu nổi. Tình yêu mà cần cả lý do à? Cái gì? Cậu là người dùng lý do đó còn gì? Thấy chưa? Chúng ta chẳng thể nào hợp nhau được đâu. Nhưng tôi vẫn thích cậu. Cậu lạ thật nhỉ? Cậu nói gì cũng được. Vậy tôi sẽ nói, tôi sẽ đợi cậu. Cái gì? Là khi cậu đã cứu tất cả năng lực ra, và chúng ta có thể gặp nhau lần nữa. Đến lúc đó, chúng ta hãy trở thành một cặp nhé. Chẳng phải cậu đánh giá tôi hơi cao sao? Chính vì vậy đó, nếu như cậu hoàn thành, tôi chắc chắn sẽ mặc định cậu là người quan trọng với mình thôi. Cái đấy nghe được đấy. Đã có động lực chưa? Vừa mới có. Vậy thì hứa với tôi rằng cậu sẽ quay trở lại. Chắc chắn chúng ta sẽ gặp lại nhau lần nữa. Tôi nhất định sẽ quay trở lại. Và như vậy, Yu đã bắt đầu hành trình đầy gian nan của mình. Và cũng là một lời hứa mà cậu cần phải thực hiện với Nao, người sẽ trở thành bạn gái của cậu nếu cậu quay trở về bình an. Yu đã lấy năng lực đầu tiên từ Nao. Giờ đây cô bé đã trở lại làm người bình thường. Cậu cũng đã nói chuyện với anh Shunsuke. Dù mạo hiểm nhưng cuối cùng anh cũng đồng tình với Yu, vì Yu không muốn anh Kumagami phải ra đi vô ích, và cả những người bạn, người thân phải hy sinh thêm. Anh Shunsuke khuyên Yu cần ra nước ngoài. Khi đó cậu có thể tìm ra người sở hữu năng lực tìm kiếm tương tự như anh Kumagami, và khi đó mọi chuyện sẽ nhanh chóng hơn. Yu cũng đã lấy đi những năng lực của mọi người, bao gồm cả Takajo và Yusa lẫn Misa. Trước khi ra đi, Misa cũng đã để lại một lá thư gửi cho Yusa. Gửi Yusa, chị đã rất vui. Ở bên những người trong hội học sinh quả thực rất vui. Chị nghĩ rằng chị sẽ ở cạnh em mãi mãi. Nhưng có một điều rất khó với chị. Càng ở bên cạnh em lâu thì chúng ta lại càng nhớ nhau. Chị rất yêu em. Vậy thì người chết sẽ quay trở về với người chết. Đây sẽ là lời tạm biệt từ Misa. Chị ấy luôn ở cùng chúng ta có phải không? Bọn tôi cũng vui lắm. Nếu vậy thì thật tốt quá. Otosaka, nhất định hãy quay trở lại nhé. Bởi vì chúng ta là những người bạn, cùng nhau trải qua những căn bệnh thông thường. Đúng nhỉ. Yu đã chuẩn bị hành trang để sẵn sàng cho chặng đường dài phía trước. Nào đã tới tận nơi để đưa cho cậu một vật đặc biệt. Xin hãy mang theo thứ này. Tôi chỉ có thể làm được chừng này. Cái gì vậy? Chỉ cần nhìn vào đó, cậu vẫn có thể giao tiếp được dù chỉ nhỏ nhất. Cậu làm tất cả chỉ trong một đêm sao? Tôi biết tiêu chuẩn điểm số của cậu là gì mà. Tôi chỉ là tên gian lận trong bài kiểm tra thôi. Vậy, đổi lại, tôi muốn cậu cầm thứ này hộ tôi. Hiểu rồi. Tôi sẽ giữ nó một thời gian. Yu nhờ Nao giữ lại chiếc máy nghe nhạc cho mình, và cậu sẽ tạm xa nó một thời gian. Lo lắng quá, mọi thứ còn quá mơ hồ, nhưng mình phải làm việc này, bởi vì mình là người duy nhất có thể làm được. Vậy tôi đi đây. Đi cẩn thận. Và như thế, hành trình tiến tới mục tiêu chiếm lấy tất cả năng lực trên thế giới của Yu đã chính thức bắt đầu. Yu đang có những lo lắng, những bỡ ngỡ nhất định khi phải hành động một mình và trong một khoảng thời gian không hề ngắn. Tuy sẽ rất khó khăn, nhưng đổi lại nếu thành công sẽ đem lại ý nghĩa vô cùng to lớn. Không chỉ có thể cứu cậu và cả những người thân, người bạn xung quanh, mà còn có thể cứu cả nhân loại. Bạn có từng đứng trước một quyết định lớn, có từng phân vân hoặc đắn đo trước những rào cản, nhưng vẫn quyết định chọn hành động vì bản thân tin là đúng. Nhưng bạn ạ, dù kết quả có ra sao thì điều đó cũng đã rất đáng trân trọng.
You của hiện tại đã trưởng thành. Cậu không nghĩ về một mục đích ngắn hạn hay ích kỷ chỉ biết nghĩ cho bản thân, mà còn là nghĩ cho người khác. Vì vậy, khát khao cống hiến của cậu giờ đây lớn hơn bao giờ hết. Bạn cảm nhận như thế nào sau khi xem tập này của Charlotte? Hãy bình luận bên dưới chia sẻ với mình nha. Đừng bỏ lỡ tập cuối của Charlotte để chứng kiến hành trình tuyệt vời của Yu. Nếu bạn thấy video này chạm đến góc nào đó trong tim mình, đừng quên like, đăng ký và bấm chuông thông báo để cùng mình chiêm nghiệm tập tiếp theo nha. Cảm ơn bạn đã theo dõi tới phút cuối. Xin chào và hẹn gặp lại.